Và đây là nguyên liệu để chúng ta chuẩn bị học móc cái mẫu hoa hề Tây. Thì các bạn sẽ chuẩn bị màu đỏ tươi mã 51, màu xanh đậm mã 79, màu xanh nhạt mã 37 và màu vàng nhạt để chúng ta làm phần nhụy là mã 16. Còn đây là phần búp thì các bạn sẽ sử dụng búp của mã 53 màu miêu bò để cho cái phần búp nhìn nó xanh non hơn. Kim móc thì các bạn chuẩn bị cho mình kim móc tự do, nhưng mình hướng dẫn cái kim này là kim đầu 2.5mm ha. 2.5mm cho nó ứng với kích cỡ của len này. Cái kéo, kim khâu len và đặc biệt là những cái cham bé bé xinh xinh này là các bạn không thể thiếu nha. Đây, rồi một cái ống nhựa đường kính là 12mm. Một ít gòn nè, kẽm nẹp lá và kẽm nẹp cành. Kẽm nẹp lá các bạn mua size 24 màu xanh. Đó, thì toàn bộ những nguyên liệu này Liễu đều có bán tất cả ở shop của Liễu luôn. Thì các bạn có thể mua nguyên liệu bằng cách là mở vào bài mô tả. Mình có để link mua hàng ở Shopee, Lazada. Các bạn có thể inbox cho Liễu để chúng ta chọn mua đầy đủ những nguyên liệu này để chúng ta học móc cái mẫu hoa hề Tây này nha. Còn phần móc chậu thì mình đã hướng dẫn ở clip trước. Các bạn mở ở clip trước sẽ có nguyên liệu của phần móc chậu để chúng ta chuẩn bị và học cho đầy đủ trọn bộ này để chúng ta có một bình hoa trưng ở bàn trung tâm rất là đẹp. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với mình nha. Chúng ta sẽ học móc cánh nhỏ trước. Các bạn tạo cho mình một nút thắt. Rồi móc lên 8 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sau đó mình cắt một đoạn kẽm có chiều dài có tầm là 15 cm. Xong rồi nẹp vào đoạn kẽm này, bỏ trong móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Bẻ cong cái đoạn kẽm lên xíu ha. Chân thứ ba mũi nửa kép. 3 chân tiếp theo là 3 mũi kép. 1 kép, 2 kép, 3 kép. Các bạn lưu ý là đối với cái bông hoa này là các bạn phải móc chặt tay nha. Đây, chặt tay như cái mũi móc mình vừa móc này cho nó thiệt là chắc. Khi mà ra cái cánh hoa nó mới nở xòe ra nha. Rồi, xong 3 mũi kép và bắt đầu chúng ta sẽ móc tiếp tới mũi nửa kép ở đây. Đó, hạ mũi nửa kép xuống vừa vừa và cũng chặt tay móc luôn. Rồi, đến chân cuối cùng này chúng ta sẽ móc đối xứng mà móc mũi V kép, tức là 3 mũi đơn vào chung một chân móc ở đây. Đây là xong cái mép bên phải ha. Rồi mình bẻ cong cái đoạn kẽm để chúng ta móc đối xứng cái mép bên trái cho tương. Rồi khi móc tương tự qua thì các bạn sẽ móc chân đầu tiên là mũi nửa kép nè, mũi nửa kép nè. Rồi 3 chân tiếp theo là 3 mũi kép. Rồi luôn luôn siết chặt tay các bạn ha. Rồi lưu ý cái chỗ này nè, cái kẽm nó đang bị hở này, các bạn bóp cái kẽm cho nó siết chặt lại. Đó, thì cánh hoa của mình nó đã khít lại với nhau rồi. Chân tiếp theo là mũi nửa kép. Rồi đến chân cuối cùng là mũi đơn. Đây. Xong rồi mình sẽ vòng cái sợi len xuống phía dưới đoạn kẽm. Rồi vòng lên, chúng ta móc một mũi trượt ở đây để kết thúc xong cánh thứ nhất. Rồi bắt đầu lên cánh thứ hai, vòng cái sợi len lên phía trên rồi móc một mũi trượt. Bắt đầu lên hàng thứ hai, sorry các bạn. Rồi hàng thứ hai chúng ta móc ở đây một mũi đơn nha. Rồi tiếp theo tới 2 mũi nửa kép. Đó. Rồi các bạn cắt cái sợi len thừa ở đây cho mình nhé.
Đây mình mới móc được một mũi nưa kép rồi, thì các bạn móc tiếp theo mũi nưa kép ở chân tiếp này cho mình nha. Rồi ở chân giữa đây chúng ta sẽ móc 2 mũi kép vào chung một chân móc. Đây, mũi kép các bạn cũng kéo ngắn vừa vừa như thế này thôi nha. Đó. Rồi tiếp tục chân kế bên chúng ta cũng móc 2 mũi kép vào chung một chân móc luôn. Rồi, xong 2 mũi kép rồi mình hạ xuống mũi nửa kép ở đây. Tiếp tục chân tiếp theo là một mũi đơn. Rồi, xong đến cái đỉnh ở giữa này chúng ta sẽ móc vào đây một đơn. Bắt đầu chúng ta lên 2 mũi móc xích. Móc một mũi trượt vào đây nhé. Trượt vào chân xích đầu tiên này. Kéo lên qua luôn. Xong rồi chúng ta lại móc một mũi đơn vào tại cái chân móc đó luôn, để tạo mũi bông dâu ở đỉnh nhọn này ha. Rồi bắt đầu cái mép bên trái chúng ta móc đối xứng như mép bên phải, tức là chân đầu tiên này mình sẽ móc là một đơn này, chân thứ hai mũi nửa kép, rồi chân thứ ba chúng ta móc 2 mũi kép vào chung một chân móc. Chân thứ tư cũng vậy, 2 mũi kép vào chung một chân móc luôn. Rồi hai chân tiếp theo chúng ta hạ xuống 2 mũi nửa kép ở đây, nửa kép ở đây. Đây, rồi chân cuối cùng đây chúng ta móc một mũi đơn nha. Xong rồi mình sẽ vòng cái sợi len xuống dưới đoạn kẽm, móc cho mình một mũi trượt ở đây. Và đó, nhớ cái cách mà chúng ta vòng cái đoạn kẽm xuống như vậy á. Đó, để cho cái sợi len nó che cái đoạn kẽm đi, nó không có bị lỗ kẽm. Rồi xong cánh nhỏ chúng ta cắt sợi len đi nè. Cắt vừa thôi, không cần cắt quá dài các bạn nhé. Đây, dùng cái sợi len mình vừa cắt quấn chặt cái cánh hoa cho mình ở tầm là 1 cm. Xoắn xong mình đã xong một cánh nhỏ, thì một bông các bạn sẽ móc cho mình là 3 cánh nhỏ nha. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ móc tới cánh vừa, chúng ta cũng rồi mình bắt đầu móc tới cánh xoay trung. Xoay trung một bông mình sẽ có 3 cánh. Rồi thì các bạn sẽ móc lên cho mình 13 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 mũi móc xích. Sau đó chúng ta sẽ cắt một đoạn kẽm có chiều dài là 20 cm để mình nẹp vào trong cái đoạn kẽm này luôn. Rồi bỏ chân đầu tiên móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Chân tiếp theo một mũi đơn. Hai chân tiếp theo là 2 mũi nửa kép. Rồi 4 chân tiếp theo là 4 mũi kép. Tất cả các bạn đều phải móc chặt tay hết nha. 1 kép, 2 kép, 3 4. Rồi xong 4 mũi móc kép mình sẽ hạ xuống là 2 mũi kép, 2 mũi nửa kép, sorry các bạn, 2 mũi nửa kép nha. 2 mũi nửa kép. Rồi chân tiếp theo là một mũi đơn. Rồi còn lại ở chân cuối cùng này chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc, mình ký hiệu là mũi V kép. 3 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi xong 3 mũi đơn thì chúng ta sẽ quay lại mép bên này, mình móc đối xứng lại nha. Rồi thì chân đầu tiên là chúng ta móc một đơn này. Hai chân tiếp theo móc 2 mũi nửa kép.
Rồi 4 chân tiếp theo là 4 mũi kép. 2 3 4. Rồi 4 mũi kép. Xong 4 mũi kép mình sẽ hạ xuống là tới mũi nửa kép ở đây, 2 mũi nửa kép ở đây. Rồi đến 2 mũi đơn. 1 đơn, 2 đơn. Xong rồi vòng sẽ lên xuống dưới đoạn kẽm, chúng ta móc một mũi trượt qua mũi đơn đầu tiên ở mép bên phải này. Rồi cái đoạn này nó hơi hở kẽm thì các bạn bóp cho cái đoạn kẽm này nó siết lại ha. Đó, thì kẽm nó không bị hở, và rút cho kẽm nó siết chặt lại này, để bắt đầu mình tiếp tục lên tới hàng tiếp theo, hàng thứ hai. Móc lên một mũi móc xích. 2 chân đầu tiên này chúng ta móc 2 mũi đơn. 1 đơn, 2 đơn. 2 chân tiếp theo là 2 mũi nửa kép nhé. 1 nửa kép, 2 nửa kép. Rồi chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi kép ở đấy, ngắn tay thôi các bạn ha. Rồi 3 chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một cặp FV, tức là 2 mũi kép vào chung một chân móc, một cặp này. Rồi móc tiếp vô đây một mũi kép nữa nha. Rồi tiếp tục một cặp mũi kép chung chân ở chân tiếp theo này. Tiếp tục chân đây cũng vậy, cũng móc một cặp luôn nhé. Rồi đây chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép đơn thôi. 2 chân tiếp theo là 2 mũi nửa kép. Mũi nửa kép các bạn nha. Rồi chân kế tiếp là mũi đơn. Đó là xong cái mép bên phải. Tới cái chân chính giữa này các bạn nè, chân chính giữa đây chúng ta sẽ móc là một đơn rồi ha. Móc lên một mũi móc xích, rồi quay và cái mũi móc xích mình vừa móc đó, chúng ta tạo một đỉnh nhọn hay mình gọi là mũi bông dâu. Qua mũi đó, hoặc là có thể các bạn qua 2 cái sợi của cái mũi đơn đây nha. Chúng ta có thể móc một mũi trượt để tạo một cái đỉnh nhọn đó. Có thể các bạn móc tạo đỉnh nhọn ở mũi xích đầu tiên, hay là mũi 2 chân móc này cũng được. Xong rồi chúng ta lại móc một mũi đơn vào ngay cái chân móc này luôn. Đó, đỉnh nhọn thì nó nhỏ và nó cũng bé thôi. Nó một chân móc thì nó ra cái góc nhọn nhỏ xíu, chứ không có còn gọi là quá nhọn ra. Đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ móc mép bên này đối xứng như mép bên phải. Đây thì tức là chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một đơn nha. Rồi 2 chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi nửa kép. 1 nửa kép này, 2 nửa kép. Rồi chân tiếp theo đây là 1 mũi kép. Rồi 3 chân tiếp theo là một cụm FV, tức là 2 mũi kép vào chung một chân móc. Đó, mình đã móc đến cụm thứ 3. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ hạ xuống cho mình mũi kép ở đây nha. Và các bạn đếm thử coi nó đối xứng chưa nha. Đây 1 2 3. Nếu nó đối xứng rồi thì các bạn sẽ hạ xuống đây là một mũi kép. Rồi 2 chân tiếp theo là 2 mũi nửa kép. 2 mũi nửa kép liên tục ở 2 chân móc. Rồi 2 chân còn lại cuối cùng là 2 mũi đơn.
một đơn, 2 đơn. Đó là xong. Rồi vòng cái sợi len xuống phía dưới đoạn kẽm, chúng ta vòng lên, móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn bên mép phải này. Đó, xong rồi là vòng xuống một cái nữa, móc lên đây một mũi móc xích nữa để cho các cái cánh cái sợi len của mình nó không bị hở ở sau lưng đoạn kẽm đây nè các bạn, không có bị hở nè. Rồi thì các bạn cũng xoắn lại tương tự giống như cánh nhỏ vậy nha, xoắn vừa thôi, không cần phải xoắn quá nhiều. Rồi là một cái bông là chúng ta sẽ có 3 cánh trung các bạn nhé. Đến cánh lớn chúng ta sẽ móc tổng là 5 cánh và khởi tạo cho mình là 16 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Rồi đưa cái đoạn kẽm khoảng 20 cm vào và bắt đầu móc. Bỏ chân đầu tiên móc vào chân thứ hai, một mũi đơn. Chân tiếp theo một mũi đơn. Rồi 3 chân tiếp theo nữa là 3 mũi nửa kép. Một nửa kép, 2 nửa kép, 3 nửa kép. Rồi 5 chân tiếp theo là 5 mũi kép. Nhưng mũi kép này các bạn cũng lưu ý là móc rất là chặt tay cho mình chứ không có kéo mũi kép quá cao nha. Đây, mũi kép ngắn và chặt tay như thế này. 2 mũi kép, 3 kép, 4, 5. Xong 5 mũi kép, bắt đầu chúng ta lại hạ xuống là 3 mũi nửa kép. 1 nửa kép, 2 nửa kép, 3 nửa kép. Xong 3 mũi nửa kép rồi, chúng ta lại hạ xuống cái chân kế bên này là một mũi đơn nhé. Rồi, cái chân cuối cùng này chúng ta sẽ móc 3 mũi móc đơn vào chung một chân móc. Mình ký hiệu là mũi V kép. Rồi, thế là xong cái mép bên phải. Mép bên trái chúng ta móc đối xứng. Rồi, quay lại. Thế là chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi đơn nè. Và nẹp luôn cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc luôn. 3 chân tiếp theo là 3 mũi nửa kép. Rồi, xong 3 mũi nửa kép, mình sẽ móc tiếp là 5 mũi kép liên tục ở 5 chân móc nha. 5 mũi kép liên tục ở 5 chân móc. 1 kép, 2, 3, 4, 5. Rồi xong 5 mũi kép rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu hạ xuống ở đây cho mình là mũi nửa kép nha. 3 mũi nửa kép liên tục ở 3 chân móc. Còn lại 2 chân cuối chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi đơn. Đó, cũng làm thao tác tương tự giống như cánh nhỏ và cánh trung. Mình cũng trượt mũi và bắt đầu móc lên một mũi móc xích để lên hàng tiếp theo. Lên hàng tiếp theo, chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn nè. Rồi, 2 chân tiếp theo là 2 mũi nửa kép. Ba chân tiếp theo là 3 mũi kép nha. 1 kép, 2. Xong 3 mũi kép, chúng ta sẽ thực hiện một cụm mũi kép đôi ở đây, mũi kép tăng. Sau đây các bạn là mũi kép tăng nha, tức là 2 mũi kép vào chung một chân móc, mình ký hiệu là mũi FV. Đây ha. Rồi, tiếp tục chúng ta sẽ móc 3 mũi kép liên tục ở 3 chân móc. 1 kép,
2, 3. Rồi, xong chúng ta lại thực hiện một cụm tăng ở đây nữa. Xong cụm tăng, mình lại móc 2 mũi kép đơn liên tục ở 2 chân móc. Tiếp tục. Chân tiếp theo là mũi nửa kép nhé. Nửa kép. Rồi, chân kế tiếp đây, một mũi đơn. Rồi, đã xong mép bên phải đến cái chân chính giữa đây thì chúng ta cũng tạo một mũi đơn nè. Rồi lên một mũi móc xích. Rồi, quay lại móc vào 2 cái mép của mũi đơn mình vừa móc đó, là 2 cái mép lên đây. Móc một mũi trượt. Rồi, ngay tại cái chân móc này mình lại móc vào đây một mũi đơn, rồi gọi là mình tạo mũi bông dâu á các bạn. Mép bên trái móc đối xứng với mép bên phải. Rồi, chân đầu tiên chúng ta móc một đơn nha. Chân tiếp theo mũi nửa kép. Chân tiếp theo đây là mũi nửa kép nè. Rồi, 2 chân tiếp theo là 2 mũi kép cho mình nhé. Rồi, ngay cái chân tiếp này là mũi tăng, gọi là mũi FV. Đây, mũi tăng nha. 3 chân tiếp theo là 3 mũi kép đơn. 1, 2, 3. Rồi, đến cụm này là cụm tăng này các bạn. Đây, 2 mũi kép vào chung một chân móc, gọi là cụm tăng nhé. Rồi, 3 chân tiếp theo là 3 mũi kép đơn. Theo dõi công thức trên màn hình nha các bạn. Hai chân tiếp theo là 2 mũi nửa kép này. Rồi, còn lại một chân cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào đây nha. Xong rồi vòng sờ len xuống dưới đoạn kém, móc một mũi trượt vào đây. Đó. Móc một xích, rồi cắt lên, chúng ta quấn nữa là xong nha. Rồi, chỉnh cái cánh hoa nè, bẻ đoạn kẽm cho thật là cong, kéo cái cánh hoa kẽm cho nó thật sát với nhau, nó không có bị hở lỗ. Rồi lúc đó chúng ta mới quấn nha. Đây. Đó, rồi tương tự giống như cánh nhỏ vậy thôi các bạn. Đây là xong nha. Rồi, lấy lên xanh để chúng ta học móc chiếc lá nha. Tạo cho mình một nút thắt. Rồi, siết chặt và móc lên 28 mũi móc xích. Xong 28 mũi móc xích, rồi chúng ta sẽ quay kim lại, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Đến chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư một mũi nửa kép. Rồi, chân thứ năm một mũi kép. Chân thứ sáu một mũi kép. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc liên tục cho mình 21 mũi móc kép liên tục ở 21 chân móc. Ở đây mình đã móc được 2 mũi kép rồi thì các bạn sẽ móc 19 mũi móc kép nữa tiếp theo nha. Xong 21 mũi móc kép ở 21 chân móc rồi thì chúng ta sẽ hạ xuống mũi nửa kép ở đây. Rồi còn lại 2 chân cuối cùng là 2 mũi móc đơn nha. 1 đơn, 2 đơn. Rồi tới cái góc này các bạn sẽ nẹp kẽm vào, và lưu ý là nẹp kẽm màu xanh size 24mm để cho nó cứng nha. Đây các bạn là lưu ý size 24mm màu xanh. Rồi đưa cái đoạn kẽm vào, chúng ta sẽ móc lên tới hàng tiếp theo. Rồi quay lại đây, chúng ta sẽ móc vào chân đây, chân bên mép trái này một mũi đơn này, một đơn. Rồi chân tiếp theo là một mũi nửa kép,
nửa kép. Rồi 21 chân móc tiếp theo chúng ta sẽ móc 21 mũi móc kép. Đây mình đang móc mũi móc kép đầu tiên, rồi mũi móc kép thứ hai nè. Rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình 19 mũi móc kép còn lại nữa nha. Xong 21 mũi móc kép đây các bạn. Đó, thì nó sẽ thẳng đều ra như vậy. Rồi, chúng ta sẽ hạ xuống ở đây là 2 mũi móc đơn. 2 mũi móc đơn thì cũng có thể là các bạn sẽ móc cho mình kéo chiếc tay của cái mũi kép này xuống nè. Rồi để hạ xuống mũi đơn ngay góc này ha. Đây, 1 đơn, 2 đơn. Đó, cho nó hạ từ từ cái lá của mình nó sẽ có cái độ sát xuống. Rồi ở trong cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây cho mình là một mũi móc xích nè. Một mũi móc xích. Xong rồi các bạn sẽ ở đây là một mũi móc đơn, sorry các bạn. Xong mũi móc đơn mình lên một xích, 2 xích, móc một mũi bông dâu vào ngay mũi móc xích thứ nhất đây, rồi trượt lên qua. Sau khi trượt lên qua xong thì chúng ta sẽ móc tiếp một mũi móc đơn vào ngay cái trong móc này nữa nè. Đó, nó nằm ở chính giữa cho nên chúng ta phải móc 2 mũi móc đơn nha. Xong rồi mình sẽ chỉnh đoạn kẽm nó về giữa cho mình. Đó, cái đoạn kẽm nó phải nằm giữa trung tâm như vậy thì chúng ta mới móc tiếp qua cái hàng đối xứng. Đây, là xong một mép bên phải qua đối xứng với bên trái, còn cái gân ở giữa này là mình tính là gân ở giữa nha. Quay qua bên mép trái này thì chúng ta sẽ móc vào đây một đơn, chân tiếp theo ở đây một đơn, rồi chân tiếp theo là mũi móc kép. Đó, chúng ta sẽ móc liên tục 21 mũi móc kép ở 21 chân móc. Mình đã móc được 2 mũi móc kép rồi thì các bạn sẽ móc tiếp theo 19 mũi móc kép nữa nha. Rồi mình đã xong 21 mũi móc kép. Rồi còn lại 2 chân cuối cùng thì chúng ta sẽ hạ xuống. Chân tiếp theo là một mũi nửa kép và chân tiếp theo là một mũi đơn. Xong rồi vòng cái đoạn kẽm xuống phía dưới cái kim móc, dưới đoạn kẽm chúng ta móc một mũi trượt, vòng lại một lần nữa dưới đoạn kẽm chúng ta móc một mũi móc xích, rồi siết chặt và cắt lên tại đây để chúng ta có được một chiếc lá size nhỏ. Thì các bạn phải chỉnh nè, chỉnh tuột kẽm xuống cho nó vừa, nó không có bị đùng lại, rồi mình xoắn lên ha. Đó là xong size nhỏ. Bắt đầu chúng ta móc tiếp tới size trung ha. Rồi size trung mình sẽ khởi tạo là 33 mũi móc xích và mình sẽ móc tương tự như size nhỏ luôn. Đó, mình chỉ tăng mũi móc xích lên thôi. Tăng mũi móc xích thì nó sẽ tăng cái đoạn mũi kép ở đoạn giữa. Còn hai đầu này thì chúng ta sẽ móc tương tự công thức như mình để trên màn hình. Thì các bạn sẽ tham khảo công thức như trên màn hình để chúng ta móc ra size trung. Và tương tự như cánh nhỏ, lá nhỏ này, chúng ta móc ra size trung theo công thức này nha. Rồi đây là mình đã hoàn thành chiếc lá trung. Thì chiếc lá trung nó sẽ cách chiếc lá nhỏ nó chút xíu như thế này thôi. Đó, nó cách nhau là cỡ khoảng là 2 cm nha. Rồi bắt đầu chúng ta móc tới chiếc lá lớn cũng cùng chung với cái cách móc và kiểu móc như vậy. Thì các bạn sẽ khởi tạo cho mình là 48 mũi móc xích. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc lên theo công thức mình để trên màn hình nha. Đó, thì các bạn sẽ theo dõi, nó chỉ thay đổi về cái mũi móc xích và thay đổi ở 3 mũi đơn đầu, 3 mũi nửa kép. Đó, nó chỉ thay đổi là cái lá này thì là 1, cái lá trung là 2 và lá lớn là 3. Nó sẽ thay đổi ở cái góc này và các mũi kép nó sẽ tăng lên chút xíu thôi. Còn các size thì nó sẽ chia ra size nhỏ, size trung, size lớn. Rồi thì các bạn sẽ theo dõi công thức size lớn trên màn hình để chúng ta móc ra được chiếc size lớn. Và size lớn nó sẽ cách size nhỏ cỡ tầm là 5 cm. Đó, 3 size như vậy cùng chung một cách móc nhưng nó chỉ khác cái size thôi. Rồi các bạn sẽ móc ra theo công thức để chúng ta có được 3 size lá như thế này nha. Rồi mình sẽ móc đến phần lá của nụ. Chúng ta chọn cái lá màu xanh nhạt chút xíu, tạo cho mình một nút thắt, móc lên 10 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 15 cm để chúng ta nẹp vào trong phần chiếc lá này. Chân đầu tiên chúng ta móc một mũi đơn, 2 chân tiếp theo móc 2 mũi nửa kép,
Rồi 3 chân tiếp theo chúng ta móc 3 mũi kép. Xong 3 mũi kép rồi, bắt đầu chúng ta hạ xuống 2 mũi nửa kép. Rồi, các bạn móc mũi kép và mũi nửa kép sẽ ngắn tay như thế này thôi, không có kéo dài quá nha. Rồi, đến cái chân cuối cùng này, chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc. Thì mình ký hiệu là một mũi V kép, các bạn hiểu là 3 mũi đơn nha. Rồi xong, chúng ta sẽ quay qua mép bên này, móc đối xứng. Đối xứng, tức là chân đầu tiên chúng ta móc nửa kép này. Chân thứ hai móc nửa kép. 3 chân tiếp theo chúng ta móc 3 mũi kép. Xong 3 mũi kép rồi, mình sẽ hạ xuống mũi nửa kép. Rồi, chân cuối cùng này là một mũi đơn. Rồi, vòng cái sợi len xuống để mình móc một mũi trượt vào đây ha. Rồi, cắt len. Rồi, tại đây các bạn sẽ chỉnh nè. Bóp cái đầu nhọn que kẽm này cho nó nhọn lại và rút cái sợi len cho nó sát xuống. Đó, rút kẽm cho nó sát cái sợi len và mình quấn lại nha. Đó, mỗi lần mình móc mà hàng nẹp kẽm là mình đều phải rút siết chặt như vậy đó các bạn. Đây là xong phần chiếc lá nha. Đến phần cánh hoa của phần nụ, các bạn sẽ khởi tạo cho mình 13 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Xong cùng chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 15 cm. Chúng ta nẹp vào trong phần hàng móc này nhé. Đây, mũi đầu tiên chúng ta sẽ móc là mũi một đơn. Chân thứ hai cũng một mũi đơn. Chân thứ ba mũi nửa kép. Chân thứ tư mũi nửa kép. Rồi 4 chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 4 mũi kép liên tục cho 4 chân móc. Rồi, hạ xuống ở đây một mũi nửa kép. Chân đây một mũi nửa kép. Rồi, chân tiếp theo là một mũi đơn. Chân cuối cùng là một mũi V kép, tức là 3 mũi đơn vào chung một chân móc này. Xong rồi, mình sẽ bẻ đoạn kẽm để chúng ta móc nối xứng vào mép bên này. Đây, chân đầu tiên chúng ta móc một đơn nhé. Nẹp luôn sợi len thừa vào. Chân thứ hai mũi nửa kép. Chân thứ ba mũi nửa kép. Rồi 4 chân tiếp theo là 4 mũi kép nè. Rồi 2 chân tiếp theo là 2 mũi nửa kép nha. Hai chân còn lại là 2 mũi đơn. Rồi vòng sợi len xuống, siết chặt, móc một mũi trượt ha. Rồi cũng tương tự giống như phần cánh, chúng ta cũng siết cái đoạn kẽm nè, siết đoạn kẽm lên, bẻ nhỏ cái đoạn kẽm chỗ này lại và đẩy kẽm sát lên, thì lúc đó nó mới không có bị hở kẽm ở cái trong móc của mình ha. Rồi xong rồi, xong chúng ta
đã xong. Rồi chuẩn bị phần len xanh non, chúng ta học móc nụ hoa, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn ma thuật này 6 mũi đơn. 2 3 4 5 6. Xong 6 mũi đơn, siết chặt cái sợi len ngắn này lại và móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này, kéo lên qua. Rồi tiếp tục lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi đơn, tiếp tục móc một mũi đơn vào chân này luôn, là chúng ta có 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi đến chân tiếp theo chúng ta cũng móc tương tự như vậy, 2 đơn vào chung một chân, 2 đơn vào chung một chân. Cứ như vậy các bạn sẽ móc đều là 6 chân móc, chúng ta có 6 mũi V. Là mình sẽ hoàn thiện được hàng thứ hai là ra 12 mũi đơn nhé. Rồi xong, mình cũng kết hàng bằng một mũi trượt tại đây các bạn. Rồi lên hàng thứ ba, móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên là một đơn, chân thứ hai là 2 mũi đơn vào chung chân móc, chân thứ ba một đơn, chân thứ tư 2 đơn vào chung một chân. Chân tiếp theo cũng như vậy, chúng ta lặp lại công thức là 1x 1v cho đến hết hàng luôn. Rồi mình kết hàng bằng một mũi trượt ha. Xong hàng thứ ba, lên hàng thứ tư móc một mũi móc xích. Rồi ở hàng thứ tư này các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc cho mình một mũi đơn cho đến chân cuối cùng luôn, không có tăng mũi nha các bạn. Rồi các bạn móc đến chân cuối nha. Xong rồi đến chân cuối mình kết hàng nha. Rồi thì bắt đầu lên hàng thứ 5 6 7 8 9, 5 6 7 8 9, còn 5 hàng nữa thì các bạn cũng móc tương tự giống như hàng thứ tư. Tức là mỗi chân móc một mũi đơn, cứ như vậy các bạn móc liên tục không có tăng mũi để mình ra cái phần thân của cái nụ này nó dài ra. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến hàng thứ 9. Rồi chúng ta sẽ dừng lại nha. Đó, móc tương tự như hàng thứ tư vậy, hết công thức 18 mũi ít nha. Rồi mình đã xong đến hàng thứ 9 rồi. Rồi tiếp tục lên hàng thứ 10, móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên móc một đơn, chân thứ hai một đơn, chân thứ ba và chân thứ tư chúng ta sẽ móc mũi giảm tàng hình, tức là lấy nửa mép lên phía bên ngoài này thôi. Rồi tiếp tục chúng ta lặp lại cụm công thức như vậy nha, một đơn, 2 đơn và một mũi giảm tàng hình. Rồi lặp lại 4 lần như vậy các bạn. Đây, chân cuối còn dư lại một mũi thì chúng ta móc một mũi đơn ha, và móc một mũi trượt vào ngay chân đầu tiên đây. Rồi là xong hàng thứ 10. Lên hàng thứ 11 chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, và hàng thứ 11 này mình sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn, không có tăng mũi nha. Rồi móc đều như vậy cho mình ha. Rồi đến chân cuối mình kết hàng lại nè. Rồi xong, bắt đầu lên tới hàng tiếp theo. Thì để cho nó dễ cái khâu nhồi gòn thì tại vị trí này các bạn sẽ nhồi gòn vào đây cho mình trước, để mình móc tiếp hàng tiếp theo nó không có bị quá khó khi mình nhồi gòn vào nha. Rồi các bạn sẽ nhồi căng vào trong cái phần búp này. Nhồi gòn căng xong rồi chúng ta sẽ móc tiếp hàng tiếp theo nha. Rồi lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta móc một đơn nè. Chân thứ hai móc một mũi giảm tàng hình. Rồi chân thứ ba móc một mũi đơn.
Chân thứ tư móc một mũi giảm tàng hình. Rồi cứ như vậy các bạn lặp lại là một đơn một giảm, một đơn một giảm. Đến chân cuối này thì nó còn dư lại một mũi đơn, thì chúng ta móc một đơn ở đây nha. Xong rồi mình móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này. Đây là mình đã xong hàng giảm. Đó, mình phải nhồi gòn ngay cái hàng kia, chứ mình nhồi hàng này nó rất là nhỏ, khó nhồi nữa các bạn. Tiếp tục hàng này lên một mũi móc xích, và ở hàng cuối cùng này chúng ta chỉ móc một hàng giảm nữa thôi, tức là móc hết toàn bộ bằng mũi A hết nha các bạn. Đó, còn lại chân cuối cùng các bạn vẫn móc là một mũi đơn, đừng bỏ sót chân cuối nha các bạn. Rồi móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này. Rồi cắt lên cỡ khoảng là 15 cm. Rồi chúng ta dùng kim khâu len để mình khâu cái phần búp này cho nó nhọn lên, cho nó xinh xinh nè. Ở đây chúng ta sẽ có 1 mép bên ngoài và 1 mép bên trong, thì các bạn sẽ lấy một sợi len ở mép bên ngoài thôi nha. Đó, như vậy chúng ta sẽ khâu nửa mép ở tất cả các cái chân móc. Rồi không bỏ sót chân nào hết. Thì khi mình rút lại thì nó sẽ thành một cái búp xinh xinh như thế này. Rồi khâu siết chặt lại lần nữa các bạn. Đó, rút gọn lên cho cái búp nó nhỏ như thế này ha. Rồi siết lại cái nữa là chúng ta sẽ cắt lên nó tại vị trí này. Rồi cắt lên cho liễu nha. Đó là xong cái phần búp nhỏ, nó nhọn nhọn như thế này các bạn hạ. Đây. Rồi mình đã xong công thức móc trọn bộ hoa hệt tay. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị đầy đủ số lượng cánh như mình đánh dấu, để chúng ta quay qua tới học tới cái bước khâu ráp trang trí lên chậu hoa nha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu khâu ráp nào.